Đã hơn 12 giờ đêm khi điện thoại của Hà rung lên. Cô đang chuẩn bị đi ngủ sau một ngày làm việc mệt mỏi. Số điện thoại hiện ra không quen. Hà do dự một lúc rồi bắt máy. Đầu dây bên kia là giọng của một người đàn ông lạ. Khàn khàn, bà run rẩy. Chị ơi, chị có phải là con gái của bà Lan không? Tim Hà thắt lại. Bà Lan là mẹ của cô, người đang sống một mình ở quê, cách thành phố hơn 300 km. Người đàn ông nói tiếp, bà ấy bị ngã ở ngoài vườn. Tôi là hàng xóm, tôi thấy bà nằm dưới đất, nên đưa bà vào nhà rồi. Bà đang rất đau, nhưng bà không muốn chị biết vì sợ chị lo lắng. Hà cúp máy, tay run, bà lập tức mua vé xe đêm. Suốt chuyến xe, Hà không ngủ được. Cô gọi điện cho mẹ nhiều lần, nhưng không ai bắt máy. Cô nhắn tin, nhưng không có hồi âm. Đầu cô đầy những suy nghĩ tồi tệ nhất. Khi xe đến nơi lúc 4 giờ sáng, Hà chạy bộ từ bến xe về nhà mẹ. Giữa con đường tối và vắng lặng, Hà đẩy cửa vào. Đèn trong nhà sáng trưng. Mẹ cô đang ngồi ở bàn bếp, hoàn toàn khỏe mạnh, tay cầm tách trà, mắt đỏ hoe vì khóc. Trên bàn có một chiếc bánh kem nhỏ, với ngọn nến đang cháy. Mẹ ngước nhìn Hà và nói khẽ, con về rồi à? Mẹ biết con sẽ về. Hóa ra, hôm nay là sinh nhật của Hà. Cô đã quên mất. Mẹ cô đã nhờ ông hàng xóm gọi điện với câu chuyện bịa đặt đó, vì bà biết rằng nếu bảo con gái về ăn sinh nhật, Hà sẽ nói bận. Nhưng nếu mẹ bị ngã, Hà sẽ về ngay trong đêm. Hà nhìn mẹ, vừa muốn cười, vừa muốn khóc. Cô ôm chặt mẹ và thì thầm. Mẹ gian lận quá. Mẹ cười, nhưng con về rồi đó thôi. Thank you for listening to these slow Vietnamese stories. To have access to more interesting stories, let's download the app for Speak. You also can practice your listening and your pronunciation on the app. Thank you. Cảm ơn. Tạm biệt. Và hẹn gặp lại.